Trời ơi anh ghê quá. Quánh cái gì đấy? Trời ơi anh ghê quá. Quánh cái gì đấy? Trời ơi anh ghê quá. Trời ơi anh ghê quá. Quánh cái gì đấy? Rất là nguy hiểm. Quay nó đèn đèn tao. Vâng, anh rất lạnh luôn. Vâng, có vẻ như là trận đấu nào thì anh cũng thực hiện hành động tương tự như thế này đây. Trời ơi, làm gì đây? Trời ơi, anh ghê quá. Quánh cái gì đấy? Trời làm gì đây? Trời làm gì đây? Trời ơi anh ghê quá. Quánh cái gì đấy? Trời làm gì đây? Trời làm gì đây? Trời làm gì đây? Trời ơi anh ghê quá. Quánh cái gì đấy? Trời làm gì đây? Trời